sợ phải thấp xuống, nhà vệ sinh phải thấp xuống. Thì thấp thế nào? Phải thấp xuống thì vướng cái này cô này. Cắt phá thì đi đâu rồi, đúng không? Rồi. Thì làm một bức tường đúng cái trụ của cái thang kia. Đây Thẳng đây xuống rồi, đúng kia đúng không? Rồi. Tức khoát nó sẽ kịch đây. Sang đúng rồi. Cái này sẽ quay trở lại để vào một cái mình ngồi ngay thì lập tức là thêm một bức tường ra đây. Đúng rồi. Ở đây thì cái chỗ rửa nó sẽ nằm chỗ này. Khi anh cái cửa sẽ vào đây, còn chỗ này mình xây bịt lại. Có hiểu tôi nói không? Thế khi vào một cái thì mình có thể mình đi toilet xong là mình xuống để nó đẩy lên, xuống một cái thì dừng anh chỗ này, anh như thế thôi, nhà cái tạo mà. Cháu hiểu đấy không? Tức là xoay cái cửa thang này từ lúc này sang lúc này.